đêm nay ngon và không được màu xanh thành từng đi ăn lực áo có căng tròn là vùng ngăn làm anh thấy mẹ phải ôm nó tơ giờ phải làm gì hay cũng nóng rồi rượu cũng đã uống cũng đã nhấm môi ký túc xá quên cũng đóng rồi anh tự nhiên là đang không lắm rồi hay có nhà nghỉ thì ta vào mấy phút em phải sao nào em phải xin thôi sẽ không kỳ đâu anh thề anh không làm gì đâu chưa có gì anh chỉ ôm thôi hay là cùng lắm ta dừng ở hôn thôi nhưng mà 10 phút là ta nhanh về anh không làm gì đâu anh thề. Đêm nay ngon và không được